Vâng, để test được âm thanh của chiếc micro cài áo này, mình chọn một địa điểm có môi trường xung quanh khá là ồn ào với tiếng xe cộ đi lại ở phía bên kia. Các bạn có thể thấy, và bên kia đang có sự kiện diễn ra văn hóa cồng chiêng khá là ồn ào. Thì mình sẽ test thử chiếc mic này. Hello, xin chào mọi người. Ở đây chiếc mic cài áo mình đang cài ở cổ áo, khuất sau cái áo này. Đây. Và mình sẽ test thử âm thanh. Âm thanh các bạn đang nghe đây là âm thanh từ chiếc iPhone 7 Plus. Mình để một khoảng tay xa như thế này thì âm thanh vào nó có thể bị kém đi. Với mic cài áo này mình để ở cạnh cổ thì nó sẽ bắt tiếng tốt hơn và có khả năng hưởng nhiễu tốt hơn hay không. Đây, mình đã thu một chiếc điện thoại. Điện thoại này mình có thể để thẳng vào trong túi này tiện để mình đi mình nói chuyện với các bạn. Alo, 1 2 3 4 5 6 7 8. Alo. Alo, 1 2 3 4 5 6 7 8. Mình sẽ nói một câu. Xin chào mọi người, mình là Đông đây. Xin chào mọi người đã trở lại với channel của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn cái sự kiện là văn hóa cồng chiêng ở Gia Lai. Đây là lần đầu tiên Gia Lai tổ chức một cái sự kiện nó lớn như thế này. Hình như từ năm 2010 cũng có tổ chức một lần hay sao á. Nhưng mà thời đó mình không có ở nhà. Đây, đợt này thì họ trang trí rất chi là đẹp. Ở đây chúng ta có thể thấy này. Ở đây chúng ta có thể thấy họ làm cái sân khấu nhìn rất đặc trưng. Cái kiểu sân khấu này thì nó khá giống. Rồi mình đã tới khu quảng trường rồi. Thì ở đây đang có ẩm thực Tây Nguyên thì đó, mình sẽ xem có món gì ngon không. Sẽ vào ăn thử ha. Này phải sự dân châu các kiểu. Đây có món gà nướng chung luôn, rất là nóng. Mình chơi món này. Mình đang ở chỗ mà mình có quay gì, quay gà. Đây đúng là quay gà của mình Gia Lai. Chụp đó. Đây đúng là quay gà của mình Gia Lai. Chụp đó. Còn ngoài ra thì phía bên đây thì mình không có gì là đặc trưng cả. Đây là mấy người tinh làm không tính không. Phê đều rồi hết rồi, mình chỉ đi qua cái sân bay.
Bỏ tay ra bé. Lễ nghi nào cũng thường liên quan đến cổng chiêng, chúng ta gìn giữ tốt hơn.